Dạ, kính chào quý vị các bạn. Mặc đồ này đi chợ nó hơi sai phải không bà con cô bác? Dạ nhưng không phải đâu. Đây là một cái khu chợ rất gần với là nhà cổ Huỳnh Thủy Lê. Kính thưa quý vị các bạn, sau khi đoàn của mình ở tại làng hoa Sa Đéc rồi tranh thủ chụp thật nhiều ảnh Tết để quảng bá cái bộ áo dài của Colorman, thì sau đó anh em mới quyết định là sẽ đi đến cái khu một cái địa điểm mà mình tin chắc là những ai mà hoài cổ, những người yêu thích hoài cổ thì chắc chắn là sẽ không thể bỏ qua nơi đây khi về với Sa Đéc Đồng Tháp. Và đây phía trước mặt mình chính là nhà cổ Huỳnh Thủy Lê, số 255A đường Nguyễn Huệ, khóm 1 phường 2, thị xã Sa Đéc Đồng Tháp, 255A Nguyễn Huệ. Đó, quý vị các bạn có thể nhìn thẳng vào, chúng ta có thể nhìn thấy ha, kiến trúc từ bên ngay từ cái cổng xa bên ngoài luôn. Đấy, tất cả mọi thứ và cái dạ đó, đây là căn nhà cổ Huỳnh Thủy Lê có lịch sử đã hơn 100 năm. Nếu nói chính xác thì ngôi nhà này đã được xây dựng từ năm 1895, nếu tính đến nay là 2021. Như vậy là 126 năm cái tuổi đời của cái ngôi nhà cổ này, thưa quý vị các bạn. Dạ, chào cả nhà. Đó, và đây là cái kiến trúc bên ngoài tòa nhà. Chúng ta thấy nhìn với các cái mái vòm thì nó giống như là cái kiến trúc của bên ngoài là giống kiến trúc của Ý, của Pháp, của châu Âu, cái thời kỳ phục hưng. Nhưng mà trên mái thì lại là cái mái ngói âm dương trên cao nữa. Chắc quý vị bạn không thấy đâu, nhưng mà nó nằm trên cao nữa thì cái mái nó giống như mái âm dương của người Hoa. Thì thật ra thì thưa quý vị các bạn, nơi đây là chủ nhân của nơi đây chính là ông Huỳnh Thủy Lê. Nhưng mà bố của ông Huỳnh Thủy Lê mới là cái người mà sáng lập, mới là cái người đầu tiên đặt viên gạch đầu tiên ở tại nơi này, ở thành phố Sa Đéc. Bố của ba của ông Huỳnh Thủy Lê là ông Huỳnh Cẩm Thuận. Đó, ông đã bắt đầu khởi công xây dựng ngôi nhà này vào năm 1895. Và ông Huỳnh Thủy Lê thì lý do vì sao người ta không nói là ngôi nhà cổ Huỳnh Cẩm Thuận mà người ta nói là ngôi nhà cổ của ông Huỳnh Thủy Lê, là bởi vì là ngôi nhà cổ của ông Huỳnh Thủy Lê nó có một cái câu chuyện tình vượt thời gian. Chắc quý vị các bạn vẫn còn nhớ là nếu mà quý vị các bạn có xem cái bộ phim Người tình La Măng vào năm 1991 do diễn viên Lương Gia Huy và diễn viên Lương Gia Huy của Hồng Kông thủ vai chính, và một cái diễn viên người Pháp trẻ rất là đẹp, rất là xinh đẹp, cô Jane March vào năm 1991. Thì chính cái bộ phim đó là nói về cái ông Huỳnh Thủy Lê là chủ nhân của ngôi nhà này. Rồi phía trên này có nguyên một cái bức ba cái chữ hoa, mình không rành là nó là cái gì, nhưng mà phía sau này nhìn vào bên trong chúng ta thấy có một cái bàn, đó, có một cái bàn thờ họa tiết rồi rất đẹp. Rồi cái gì các bạn thân mến, rồi đó là bên trong nội thất của cái ngôi nhà cổ Huỳnh Thủy Lê này. Đó, ở giữa chúng ta thấy cái tường, thấy có một cái bức họa của Quan Thánh. Thì người Hoa đó thì vì gốc của ông Huỳnh Thủy Lê và bố ông Huỳnh Cẩm Thuận là người Hoa, cho nên chúng ta thấy là người Hoa thì họ thờ Quan Thánh rất là nhiều, Quan Vũ rất là nhiều. Đó là chúng ta cùng lướt qua các cái họa tiết gỗ, các cái gỗ và những cái tấm liệm nó rất là phải nói cực kỳ tinh xảo và rất là đẹp. Sơn son, thép vàng. Kính thưa quý vị các bạn, thì nhìn bên ngoài thì mình có cảm giác là bên ngoài là một cái kiến trúc kiểu nhà tường kiểu Pháp của thời kỳ phục hưng. Nhưng mà vào bên trong thì chắc quý vị các bạn sẽ thắc mắc tại sao mà bên trong thì lại toàn là gỗ. Theo như mình biết thì ngay từ những ngày đầu mà mới bắt đầu đặt cái viên gạch đầu tiên ở đây thì ông Huỳnh Cẩm Thuận đã xây ngôi nhà này theo kiến trúc của ngôi nhà ba gian của người xưa Nam Bộ. Nhưng mà sau đó thì năm 1917 thì ông bắt đầu trùng tu lại.
thì ông trùng tu thì ông kết hợp với hòa trộn với lại cái kiến trúc và cái phong cách xây dựng của người châu Âu. Chính vì vậy phía trước chúng ta thấy có các cái mái vòm cong cong giống như kiểu của La Mã, của Ý. Đó. Thì chính vì vậy ở nơi đây thì có thể nói là một cái công trình nhỏ thôi, mặc dù nó nhỏ thôi, nhưng mà cái tuổi đời của nó thì 126 năm, nhưng mà là một sự pha trộn giữa kiến trúc giữa Đông và Tây, và nó cho thấy rằng là ở tại Sa Đéc này thôi, nó cũng là một cái là một cái nơi hội ngộ giữa văn hóa Đông Tây, giữa văn hóa của phương Đông mình, mà cụ thể là Việt Nam là mình là Tây Nam Bộ mình, mà và vừa cùng với cái văn hóa phương Tây, đó là văn hóa của Pháp, của người châu Âu. Và đây là các cái bức di ảnh của gia đình. Đó, thì đây là hình ảnh của ông Huỳnh Thủy Lê lúc trẻ đây quý bà con cô bác. Đó. Đó, bên đây là ông bà Huỳnh Thủy Lê. Đó, đây là vợ, nhưng mà đây là cái cô và đây là vợ mà chính thức. Thì lý do tại sao mà nói ở đây nơi đây là cái ngôi nhà này chứng kiến là đánh dấu một cái chuyện tình vượt thời gian hơn 50 năm, hơn nửa thế kỷ. Thì theo như mình tìm hiểu thông tin thì mình được biết rằng là ông Huỳnh Thủy Lê đó thì trở lại một chút xíu là cái bộ phim La Măng Người Tình rất nổi tiếng vào thập niên 90. Thì năm 1991, theo như mình vẫn còn nhớ, năm 1991 là mình đã được xem cái bộ phim đó do Lương Gia Huy cùng với diễn viên Jane Marsh thủ vai. Thì Lương Gia Huy bây giờ nó tới giờ cũng già rồi, cô Jane Marsh cũng già rồi, nhưng mà cái bộ phim lúc đó là tái hiện lại cái câu chuyện tình vượt thời gian của ông Huỳnh Thủy Lê và nhà văn Marguerite Duras. Thì đây là một cái câu chuyện, cái nhà văn Marguerite Duras của Pháp đã viết cái cuốn tiểu thuyết La Măng và nó nổi tiếng thế giới vào năm 1984. Năm 1984 thì có một số cái cuốn tiểu thuyết La Măng này trở thành một hiện tượng khi được chuyển sang 43 ngôn ngữ trên toàn thế giới. Và chính vì vậy cho nên là nhưng mà ít ai biết rằng cái cuốn tiểu thuyết này chính là câu chuyện cuộc đời, chuyện tình có thật giữa ông Huỳnh Thủy Lê và chính cái nữ văn sĩ người Pháp Marguerite Duras đó. Mọi người thấy thú vị không nào? Đây, bây giờ chúng ta có thể đi vào đây, phía trước. Đó, sơn son thép vàng với cành trúc. Đây là những biểu tượng của văn hóa Việt mình. Đó, cái nhà đây là ngôi nhà ba gian. Đó, phía trước là gian, đó là gian nhà khách, và có cả một cái bàn thờ phía trước. Đấy, trong đây có rất nhiều cái di vật mà là những cái món vật dụng trong nhà. Đây là cái bộ sưu tập bình trà này, niên đại thế kỷ 20. Đấy. Thì như quý vị các bạn cũng biết là nơi đây là cái nơi mà là gia đình của ông Huỳnh Thủy Lê sinh sống vào đầu thế kỷ 20. Đây chán bát đĩa ngày xưa. Và trong đây có lẽ trong đây là cái phòng ngủ của ông. Đây là cái phòng ngủ nguyên tác của ông Huỳnh Thủy Lê. Cái giường ngủ của ông mình thấy là khá là đơn giản. Cái màu hồng hồng này mình hy vọng rằng đây là những cái toàn bộ là cái nguyên tác, hoặc là có thể là cái ra, mình nghĩ là cái ra với cái mùng đã thay rồi. Và cái nền gạch bông quý vị các bạn thấy đấy, cái nền gạch bông đây là hoàn toàn là cái nền gạch bông đó, từ cái ngôi nhà nguyên thủy của ông Huỳnh Thủy Lê. Ở đây có một cái tấm phản để mình xem đây là tấm phản gì. Đó, Cẩn Sa Cừ. Đây là cái tấm phản ngày xưa. Tấm phản này bây giờ nếu mà nói cái giá trị của tấm phản này thì chắc mình nghĩ là ủa sao mọi người không tranh thủ chụp hình đi? Mọi người cứ tranh thủ chụp hình thôi, đi quay thôi. Đó, chúng ta nhìn ở đây cái gian thứ hai rất là rộng. Thì cái gian này là dành để ngủ, bên đó là có một cái giường ngủ, và phía bên đây cũng có một cái giường ngủ nữa.
Thì các bạn thấy cái giường ngủ ngày xưa nó cũng khá là đơn giản ha. Đấy. Chừng có cái bục nha, nó có thường á khi mà nó bước vào ở trong các cái nhà cổ ngày xưa mình thấy có ai hay có cái bục gỗ phía dưới này nè, là để chúng ta phải bước qua, chúng ta không được đạp lên nha quý vị các bạn. Đó. Trở lại một chút xíu cái chuyện tình của mọi người có chụp ha, mình trở lại một chút xíu về cái ngôi nhà này, lý do tại sao ngôi nhà này có một cái dấu ấn về câu chuyện tình vượt thời gian là như vậy. Nữ văn hào người Pháp, nữ văn sĩ người Pháp Marguerite Duras chính là chính là nhân vật chính trong câu chuyện đó, và ông Huỳnh Thủy Lê, người Sa Đéc gốc Hoa cũng chính là nhân vật chính. Thì cái mối tình của hai ông bà gặp nhau cũng tại bến phà Mỹ Thuận. Hai ông bà gặp nhau ở bến phà Mỹ Thuận vào lúc đó thì ông mới có ông 32 tuổi, còn bà lúc đó mới có 16 tuổi thôi. Đó, hai người gặp nhau xong yêu nhau, và cái tình yêu của giữa hai người kéo dài được khoảng hơn 1 năm rưỡi. Thì sau đó thì ba của ông Huỳnh Thủy Lê là ông Huỳnh Cẩm Thuận không có đồng ý, bởi vì nói thứ nhất là bà Duras, nữ văn sĩ này là người Pháp, và cái thứ hai nữa là không có môn đăng hộ đối, bởi vì nhà ông Huỳnh Thủy Lê lúc đó là có thể nói là giàu nhất nhì Sa Đéc này, và Sa Đéc thì lúc đó cũng có thể nói là một trong những cái thủ phủ lớn của Tây Nam Bộ rất lâu đời. Thì sau khi hai cái cuộc tình chóng vánh đó mới có trong vòng khoảng 18 tháng thôi thì hai người kết thúc cuộc tình đó. Thì ông Huỳnh Thủy Lê là phải chấp nhận nhìn cái cảnh người yêu dấu của mình đi về Pháp, và trong cái khi mà hai người chia tay về Pháp thì ông cũng theo như mô tả lại thì bà Marguerite Duras có thấy một cái chiếc xe cổ của ông chạy đến ngay cái bến tàu để tiễn bà, nhưng ông không xuất hiện. Và năm đó thì có thể nói là năm đó vào năm 1929 thì nếu mình nhớ cái cột mốc thời gian không lầm, nó xê dịch đâu đó thì quý bà con cũng thông cảm, tại vì mình không thể nào thuộc lòng được. Năm 1929, năm 1930, khoảng cái đoạn đó. Thì sau đó bà đi về Pháp thì ông với bà cũng mất liên lạc luôn. Nhưng mà khoảng hơn 50 năm sau là ông trong một cái chuyến đi công tác thì một cái chuyến đi sang Pháp thì ông cùng với người vợ sau, tức là cái cô người vợ sau này chính là là một cái cũng là một nữ nhân gốc Hoa. Đó thì hai người đến với nhau, và đây là cái người vợ chính thức mà nãy chúng ta nhìn thấy trên ảnh đó. Thì sau đó thì hai người đến với nhau và hai người đi sang Pháp. Thì trong cái chuyến đó đi sang Pháp thì ông mới tìm lại cái nữ văn sĩ người Pháp, đó là bà Marguerite Duras, và ông tìm lại được. Và ông vẫn có ông vẫn nói với bà một cái câu mà mình nghĩ rằng trong cái bộ phim La Măng chắc chắn mọi người vẫn còn nhớ là suốt cuộc đời anh em vẫn mãi mãi là người anh yêu thương nhất. Đó, thì mặc dù là năm 1980, hơn năm 19 gần năm 1980, hoặc là trong những năm 1980 thì ông quay lại, có nghĩa là hơn 50 năm sau mà ông vẫn còn yêu thương bà. Chính vì vậy cho nên sau khi ông gặp lại bà thì bà xúc động quá, bà mới viết nên một cái bộ phim, và bà mới nên viết nên cái cuốn tiểu thuyết La Măng. Và năm 1984 thì cuốn tiểu thuyết La Măng Người Tình đã được xuất bản trên toàn thế giới với 43 ngôn ngữ và trở thành một cái hiện tượng vào thời điểm đó. Và sau đó thì các nhà làm phim mới chuyển thể cái cuốn tiểu thuyết La Măng thành một cái cuốn phim mang cùng tên là La Măng luôn. Và cái cuốn phim đó thì có thể nói là được quay ngay tại Việt Nam mình nhớ cái bối cảnh hình như là sử dụng cái bối cảnh ở chợ lớn đó, để quay cái bộ phim đó với diễn viên chính là Lương Gia Huy và cô Jane March năm 1981. Chính vì vậy cho nên là cái ngôi nhà Huỳnh Thủy Lê này người ta vẫn thường hay nói đây là một cái nơi mà chứa đựng một cái câu chuyện tình vượt thời gian hơn nửa thế kỷ của một cái đại gia của cái vùng Sa Đéc của những năm 1900 của đầu thế kỷ 20, đó là ông Huỳnh Thủy Lê. Đó, đôi lúc một cái ngôi nhà như thế này thôi nhưng mà nó chứa đựng rất là nhiều thứ, từ lịch sử
văn hóa, và nó là một cái nó có cho chúng ta thấy là nơi đây đã từng là một trung tâm một thời phồn thịnh của miền Tây Nam Bộ mình, của đồng bằng sông Cửu Long. Ủa chị hẹn giờ hả? Đây ghi lại khoảnh khắc có ý nghĩa. Ở đây có rất nhiều cái góc đẹp để quý vị các bạn chúng ta có thể chụp hình sống ảo ha. Đó. Và trong lúc mình đi một vòng để mình giới thiệu thì các bạn đệ tử của Colorman là các bạn đang tranh thủ, đó là rất hợp với các bộ áo dài thưa quý vị các bạn. Selfie cho em cái đi, mẹ em thích lắm. Mẹ thích coi mấy cái nước anh lắm. Cảm ơn em nha. Rồi. Đây phía trước cũng rất là đẹp rồi không? Và sau khi ông Huỳnh Thủy Lê mất thì các con của ông đều đã đi định cư ở nước ngoài. Còn cái ngôi nhà mà hiện tại chúng ta đang ở đây đó, ngôi nhà của gia đình ông Huỳnh Thủy Lê được nhà nước trưng dụng làm trụ sở đội cảnh sát kinh tế công an thị xã Sa Đéc. Và mãi đến năm 2007 thì cái ngành du lịch Đồng Tháp mới chính thức mở cửa để khai thác cái ngôi nhà cổ này phục vụ cho khách tham quan trong và ngoài nước. Năm 2008, đây thưa quý vị các bạn, đó năm 2008 thì ngôi nhà cổ đã được chính thức chứng nhận là di tích cấp tỉnh và đã được công nhận là di tích cấp quốc gia vào năm 2009. Chụp đi. Rồi vô đây cho chụp tấm này. Đấy. Hai thầy trò chụp tấm. Rồi ok. Ê, cả team mình ra đây chụp đi. Kêu mẹ đi mẹ. Colorman cùng với cả team của Colorman đã về đây vào những ngày cận Tết năm 2021 trong cái chuyến đi thăm làng hoa Sa Đéc. Thật sự thì mình bước vào ngôi nhà này nó cho mình một cái cảm giác thật sự là mình rất là nhiều cảm xúc đó. Sau khi mình đọc được cái câu chuyện tình của ông Huỳnh Thủy Lê và cô Marguerite Duras thì làm cho mình nhớ lại cái bộ phim mình đã từng xem trước đó. Trước đó mình đã từng xem bộ phim đó, lúc đó mình năm 1991 thì quý bà con của bác biết rồi. Là lúc đó mình mới có 22 tuổi thôi. Thì cái tuổi mới lớn mà, cũng cái tuổi mới chớm biết rung động, biết yêu đương rồi chút xíu, nhưng mà bộ phim đó làm cho mình rất là xúc động. Mà thật sự thì lúc đó mình cũng chẳng am hiểu gì về lịch sử, về văn hóa, mãi tới bây giờ là gần 30 năm sau, năm nay mình 52, 53 tuổi thì năm đó là mình mới có 91 thì đúng rồi, đúng là năm đó mình mới có 22 tuổi, năm nay mình 52 tuổi. 30 năm sau mình mới biết được cái gốc gác của cái bộ phim mà Người tình La Măng nổi tiếng năm đó thời bấy giờ chính là xuất phát từ đây, từ Sa Đéc, từ tại cái ngôi nhà cổ của Huỳnh Thủy Lê này, từ một cái nhân vật của miền đất Sa Đéc, Đồng Tháp mến yêu của mình. Rồi có lẽ đến đây thì chắc là Colorman cũng xin được khép lại cái video này tại đây. Và quý vị các bạn thân mến, những ai mà yêu thích sự hoài cổ thì nhà cổ Huỳnh Thủy Lê là một cái địa điểm mà quý vị và các bạn không thể bỏ qua khi về thăm Sa Đéc, khi về thăm Đồng Tháp nói chung, khi về thăm Sa Đéc nói riêng. Hãy đến đây, nhưng mà trước khi đến nên đọc cái câu chuyện tình vượt thời gian của ông Huỳnh Thủy Lê và cô Marguerite, nữ văn sĩ người Pháp Marguerite Duras. Ngày xưa cách đây cả gần coi như là gần 80-90 năm, gần cả một thế kỷ về trước. Ngày xưa cách ở đây gần một thế kỷ về trước mà chúng ta đã còn có một cái mối tình vượt thời gian và vượt cả không gian như thế thì thật sự là vô cùng ấn tượng, đúng không quý vị các bạn? Đáng yêu vô cùng. Và một cái điều nữa làm mình nói cho vui thôi, nhưng mà đó là tức là những cái anh mà nam giới của Việt Nam mình cũng bảnh lắm chứ bộ. Thấy không? Ngày xưa mà coi như là coi như tỏ tình rồi chinh phục luôn cả nữ văn sĩ người Pháp, mà cái cô văn sĩ người Pháp này cũng rất là yêu ông Huỳnh Thủy Lê của mình, chứng tỏ là
là nam giới Việt Nam mình nói chung, và nam giới ở gọi là Tây Nam Bộ, miền Tây mình là nói riêng là phải nói là cũng rất là hào hoa phong nhã, rất là thú vị đúng không quý vị các bạn. Xin chào tạm biệt. Thấy chưa, thấy chưa? Đây quý vị các bạn nghĩ đây là cái gì? Chắc chắn là không ai biết đúng không? Đây chính là cái cửa. Khi mà chủ nhà họ là biến đóng nguyên cái cửa lớn đó, thì họ kéo cái cửa này qua đó. Đây là kéo. Toàn bộ là bằng gỗ nha bà con. Kéo cái cửa này vô ráp sát vô đây luôn đó. Ồ, ngày xưa là một 126 năm mà vẫn còn chạy tốt.